Xin kính chào quý vị. Quý vị đang theo dõi bản tin nhận định thị trường thủy sản của Vasep. Thưa quý vị, kết thúc năm 2025, ngành thủy sản Việt Nam đã ghi dấu ấn ấn tượng với kim ngạch xuất khẩu đạt gần 11,3 tỷ đô la, tăng 12,4% so với năm 2024. Kết quả này không chỉ phản ánh sự phục hồi nhu cầu của thị trường thế giới mà còn phản ánh sự linh hoạt của các doanh nghiệp xuất khẩu trước những biến động của thị trường cũng như những rào cản thương mại ngày càng khắt khe. Giai đoạn cuối năm 2025 chứng kiến một cuộc bứt tốc mạnh mẽ. Riêng trong quý tư, kim ngạch xuất khẩu đã đạt trên 3,1 tỷ đô la, tăng 10,3% so với cùng kỳ năm 2024. Trong đó, riêng tháng 12 đóng góp 954,5 triệu đô la, tăng 9%. Đây là giai đoạn các doanh nghiệp tập trung đẩy mạnh xuất khẩu để phục vụ cho nhu cầu lễ hội tại thị trường châu Á, đặc biệt là Trung Quốc và Hồng Kông, và thị trường này đã ghi nhận mức tăng trưởng bùng nổ gần 23% trong quý cuối năm. Tháng 12 cũng là tháng nước rút mà các doanh nghiệp xuất khẩu đẩy mạnh xuất khẩu sang Hoa Kỳ trước những thời khắc hạn chế đối với lại thủy sản Việt Nam. Đó là quy định FMPA và lệnh cấm nhập khẩu từ ngày 1 tháng 1 năm 2026 đối với lại các loài liên quan đến 12 nghề cá không được công nhận tương đương, và tiếp đến là kết quả thuế chống bán phá giá tôm POA 19 dự kiến công bố vào cuối tháng 2 năm 2026. Sự tăng trưởng trong quý tư được dẫn dắt bởi nhóm hàng tôm đạt kim ngạch trên 1,2 tỷ đô la, tăng 17%, và các sản phẩm hải sản trong đó mực bạch tuộc tăng trên 20%, cua ghẹ tăng 21%. Ngược lại, cá ngừ vẫn là một nốt trầm khi mà sụt giảm gần 11% trong quý tư do áp lực từ quy định FMPA của Hoa Kỳ, thẻ vàng IUU và những khó khăn liên quan đến nguồn nguyên liệu khai thác. Năm 2025 cũng là năm khẳng định vị thế của các doanh nghiệp lớn. Top 10 doanh nghiệp xuất khẩu hàng đầu đóng góp đáng kể vào tổng kim ngạch toàn ngành với những cái tên quen thuộc trong ngành tôm và ngành cá tra. Trong đó dẫn đầu là công ty Stapimex với kim ngạch gần 310 triệu đô la. Theo sau là Vơ Minh Phú với tổng doanh số từ 2 doanh nghiệp tại Cà Mau và Hậu Giang đạt trên 542 triệu đô la. Công ty Vĩnh Hoàn vẫn tiếp tục giữ vị thế số 1 trong ngành cá tra với 249 triệu đô la. Sự xuất hiện của các tên tuổi như là Phát Lợi, An Hải và Tài Kim Anh trong top 10 doanh nghiệp cho thấy sự vươn lên mạnh mẽ của các doanh nghiệp tập trung vào phân khúc các sản phẩm chế biến sâu, chế biến giá trị gia tăng và phân khúc tại thị trường Trung Quốc đối với lại ngành hàng tôm hùm. Sự thành công của các doanh nghiệp trong năm 2025 đến từ việc tận dụng tốt các cái lợi thế từ Hiệp định Thương mại Tự do FTA và sự chuyển dịch thị trường kịp thời. Khi mà thị trường Hoa Kỳ gặp khó khăn về thuế đối ứng áp dụng từ tháng 8 năm 2025, thì các doanh nghiệp đã nhanh chóng đẩy mạnh xuất khẩu sang các nước CPTPP. Do vậy, khối này đã ghi nhận doanh số trên 3 tỷ đô la và Trung Quốc cũng đạt doanh số trên 2,4 tỷ đô la. Tuy nhiên, nhìn vào kết quả quý tư thì áp lực từ các rào cản kỹ thuật như là thẻ vàng IUU và quy định bảo vệ động vật biển có vú MMPA đang hiện hữu rõ rệt lên nhóm ngành hàng hải sản khai thác. Việc duy trì đà tăng trưởng trong năm 2026 sẽ phụ thuộc lớn vào khả năng minh bạch hóa chuỗi cung ứng và tối ưu hóa chi phí sản xuất của cộng đồng doanh nghiệp trước những biến động khó lường của chính sách thương mại quốc tế. Với nền tảng vững chắc từ năm 2025, ngành thủy sản Việt Nam hoàn toàn có cơ sở để hướng tới mục tiêu phát triển bền vững. Dù dự báo là năm 2026 sẽ có những thách thức nhất định từ thị trường Mỹ và các yêu cầu khắt khe về chứng chỉ xanh, về phát triển bền vững. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.